arm directly. And when you test again, if it cannot solve, Okay. open and replace the unit. Okay. Okay. Mở ra. Nghe đi công tác nhiều không? Là đi liên tục. 3 mm key. Này là 4 ly hay 3 ly vậy ta? 3 ly. 3 mm. Súng đâu có vậy? Yeah, you shoot. I will Quay gì mỏng á? just you hold like this. I will do. Có lấy cây 4 ly ra trên Việt. Như 3 ly không phải không? 3 ly không. Quên hả sếp ơi? Cái ống điếu này còn không? Điếu trong tường gần đi bữa tường điếu luôn. Chà. Có cái chìa khóa đó không? 16, one block 16, right? Cây nó hình như bên bển nó có hay gì mà bên con gì nó nãy tao thấy nó dặn đó. Đúng rồi, đây là cây điếu đi luôn. Rồi. Không có phải chị ông nếu mà ông thay cái bé ở trong phải. This is good or plastic one is good as per you? Which is good? This one is good or plastic one is good? Now after 2 years developing plastic, now plastic stable. But here, if the quality the same. Quality is It has just one disadvantage that you difficult to replace the unit. total unit. Yeah, very difficult. They will show you. Anh có gì lấy kêu lấy ra các dấu nó cái để nó lộn đầu. Đúng rồi. You must be remember because there is a balance. So when you open, you must make sure that display because you can move, you can exchange. So very yeah. So in that case, I put like You make a mark. Yeah. No, you put in again. Anh vô lấy 11 lông anh. Because you see, it's balance. You don't know. Okay. Rồi, Cương ơi Cương. You open it. Có rồi em. They will show you. Open. Yeah. So one. Just nothing. Okay. Cap. you see balance also. That's why you can move anything. Balance. Double. Here. Okay, this goes inside. Yeah. Okay. And now mở túi bít nha. Bít kìa. Mở lấy một cái luôn. You remove screw here. Make down and you plug out. The unit. Lấy không có gì cả. Cái này lấy chìa khóa cũng được. Inside the air when connection. Yeah, okay. the air cover full. Cover whole. Yeah, full. When any ejector have a control signal, it will open the magnetic door. Yeah, and air flow out. Nhớ dưới dây gắn vô không? Gắn vậy nhớ không? Giống nhau rồi. Nó bỏ một cái, mỗi cái nó cách nhau một rãnh. They have a rule.
every unit have 3 chambers, Okay. and each chamber displacement for one hole. Okay. So you look blue out and remember that rule. Okay. Cái đời của ảnh đời trước hình như là nó có 2 cái dắt rời, nó không phải dắt này anh Giang. So but you maybe you please make sure your version maybe this have only 2, not 3. Okay. Yeah, so you can check, but it's no problem. Before you open out, check picture, and then you remember. Anh có thay là anh phải thay nguyên một ổ này luôn, rồi anh lấy cái ổ đó ra, anh để anh sơ cua lại rồi anh mới dắt cái ổ kia được. Chứ cái đời cũ này với cái dắt này nó khác nhau. Không biết rồi, không anh hiểu rồi, nhưng mà chỉ anh cách thay thôi. Rồi anh biết mà. Rồi lấy ra được rồi, lấy từng cái ra. Mở hết mình lấy bo ra. One unit. Rớt ra luôn, thường nó phải dán lại chứ ha. Cái này rồi nó vậy rồi. Rồi đúng rồi. That's it. Okay. That's the whole set. This is injector. So when we open for cleaning, I have to open this. Okay. Then this one. This one. If you want to clean, no problem with you. But you know it's open by the magnetic. The magnetic này là bằng từ mà. Yeah. Here. Very small. I mean replace the whole unit like this. Whole unit replacing is better, right? Yes. Correct? Big one, small one. Okay. Khi cái này cái độ cao thấp khác nhau thì khi đó mình mở tương ứng 2 con này nhả nó ra. Be careful because the height of this maybe adjustment a little bit a gap. So if like that, when you tap the cover and you found it cannot be fit, you can adjust this screw. Okay. Now while placing like this. Yes, you can put in again. Thả xuống từng con lại như này. Yeah, and it's better because each part. Nếu mà có cái kẹp. Yeah, it's better you have a 4 clip. yeah 4 clip. Yeah, it's better. This. Cái mặt này mặt nào cũng giống nhau không? Cái này bữa mình nhớ nó dính mà ta. Cái đầu đó với đầu đúng rồi. There are 3 versions of this. This one is they are displacement, but maybe your version cannot displacement the whole unit. Yeah, maybe you need to check. Whole unit means I have to take out. No. Single, that's all. Single. Cái đó cái đợt kia gần Cái đợt nó có mấy đời lần á. Then how to clean single one? Yeah, you can clean by your soft paper, soft glove. Correct? Fitting correct? Correct. Just perfectly fit. Same height. This side, Okay. same. Okay. Now you để không nào? Yeah. That's right.
Mặt nó có màu. That's right. Em có mua một cái rồi mà nó bị hư. Này Học cách sửa. That's right. Screw. Correct. Suppose if my ejector version may be old one, if I want to change a block, this new one can be fitted, right? Yeah, no problem. No problem. So maybe inside just a little bit different, but the whole unit no problem. No problem. No problem. And if I want to check this resistance, whether this ejector coil is burned or not, you can check with the multimeter, right? Okay, got it. Check these two, some resistance. Ông kiểm tra điện trở giữa hai cái á, coi nó có bị quay đơn cho bán không sửa á, có bị không? Yeah, Tháo ra không stop, sửa. no need. Có đường